Trong 10 năm qua, Quỹ vì người nghèo các cấp tỉnh Kon Tum huy động trên 131 tỷ đồng, hỗ trợ xây mới và sửa chữa gần 2.000 căn nhà đại đoàn kết, hỗ trợ hơn 1.000 hộ nghèo, hộ cận nghèo phát triển sản xuất, trong đó trên 80% hộ được hướng dẫn vay vốn tín dụng ưu đãi để xây dựng nhà ở kiên cố và phát triển sản xuất. Thông qua công tác tuyên truyền vận động các hộ nghèo và hộ cận nghèo mạnh dạn vay vốn ủy thác, kết hợp với các nguồn lực hỗ trợ của nhà nước, xã hội doanh nghiệp và nguồn kinh phí của gia đình để triển khai thực hiện. Từ đó giúp họ thoát nghèo bền vững, góp phần bảo đảm an sinh xã hội, xây dựng nông thôn mới gắn với cuộc vận động, làm thay đổi nếp nghĩ cách làm của đồng bào dân tộc thiểu số, làm cho đồng bào dân tộc thiểu số vươn lên thoát nghèo bền vững.